là dân công sở. Cùng phải nấu ăn chăm sóc gia đình. Sao cô ấy không đau đầu chọn món? Mua nguyên liệu rất chuẩn. Vì đã có app Feedy. Feedy liệt kê nguyên liệu món ăn chuẩn tới từng định lượng. Là cuốn sổ tay đi chợ cùng bạn. Nấu ăn không khó, nhờ có Feedy.